Hi there! I'm Annie and this is English with Annie, and today we are going to learn how to make the word sound. Word sound. Chào cả lớp, vậy thì hôm nay cô sẽ giúp cả lớp mình phát âm w. So let me tell you this. The w sound is created with the jaw mostly closed and your lips formed in a small tight circle. The w sound is voiced, so your vocal cords must vibrate while we produce this sound. Khi mình thực hiện âm này thì cái hàm của mình nó gần như là đóng lại và môi của mình sẽ trở nên gọi là hình thành một cái hình tròn, đúng không? Nhưng mà nó nhỏ lại và nó rất là gọi là căng. Được không? Được không? Yes, ok. Vậy thì cả lớp hãy thực hành cái âm này cho cô. Now, let's practice. Listen and repeat. Wow. Wow. Woman. Woman. Wife. Wife. Now. Now. Flower. Flower. No. No. Sweet. Sweet. Win. Win. Rewind. Rewind. Roll. Roll. Flow. Flow. Towel. Towel. Winter. Winter. Why? Why? Where? Where? When? When? While? While? What? What? White? White? One? One? One more time. Can you? Thêm một lần nữa nha. Wow. Wow. Woman. Woman. Wife. Wife. Now. Now. Flower. Flower. No. No. Sweet. Sweet. Win. Win. Rewind. Rewind. Roll. Roll. Flow. Flow. Towel. Towel. Winter. Winter. Why? Why? Where? Where? When? When? While? While? What? What? White? White? One? One? Bây giờ mình sẽ thực hành trong câu. Và cả lớp hãy nhìn những cái câu ở dưới link này. Và nhớ là subscribe kênh của cô, đăng ký kênh của cô để xem được những cái video mới mà cô sẽ đưa ra sau cái video này. Thank you for watching and see you in my next video. Bye bye!